Ba mẹ chồng dắt Lê Min-ho hằm hằm đi tìm Soja tính sổ. Con trai lớn vội chạy tới ngăn lại. Ông bố chồng bảo con trai lớn buông tay, không cho anh cản ba mẹ chồng, cứ để ba mẹ chồng đi tìm Soja. Hỏi xem vì sao cô ta cứ nhắm vào Lê Min-ho. Ba mẹ chồng đi vào phòng ngủ, kéo Soja đang ngồi dưới đất ra ngoài. Bà ta cũng chẳng thèm nói với Soja, vừa xông tới đã cào thẳng vào mặt cô. Ông bố chồng kéo bà mẹ chồng lại, bảo bà ta không được cào mặt. Bà mẹ chồng nói mình không cào mặt cô, bà ta chỉ muốn Soja cút khỏi nhà. Ông bố chồng định đuổi Soja đi, rồi lại nói với bà mẹ chồng, bà có thể dạy dỗ Soja, nhưng không được đuổi cô ta đi. Bà đuổi cô ta đi rồi, thì ai chăm sóc chúng ta? Lời ông bố chồng nói, bị Soja nghe thấy. Ông lập tức đổi giọng, ông nói Soja là con dâu của nhà họ, thì phải ở lại chăm sóc họ. Soja nghe ông bố chồng nói vậy, trong lòng cực kỳ bất mãn. Cô bước ra cãi nhau với ông bố chồng. Cô nói, mình thừa nhận là con dâu, nhưng cô không phải ô xin. Các người không thể cái gì cũng bắt cô làm. Ông bố chồng nói, chăm trẻ con và người già trong nhà là nghĩa vụ của mọi nàng dâu. Nếu Soja không chăm họ thì là Soja sai. Ông còn sẽ kể hành vi của Soja cho hàng xóm xung quanh nghe. Đúng lúc họ đang cãi nhau, Lê Min-ho lại chạy vào phòng ngủ của Soja. Ông bố chồng thấy Lê Min-ho bị Soja kéo ra khỏi phòng ngủ, lại bắt đầu dạy đời Soja. Ông nói Lê Min-ho là trẻ con, nó muốn vào phòng nào thì vào. Soja nói, cặp song sinh trong nhà còn quá nhỏ, cô sợ Lê Min-ho sẽ làm chúng bị thương, nên mới không cho nó vào phòng. Con trai lớn cũng bước tới nói đỡ cho Soja. Anh nói, Soja cũng là vì nghĩ cho cặp song sinh, bảo ông bố chồng đừng chấp nhặt với cô. Ông bố chồng kéo Lê Min-ho ra ngoài, vừa đi được 2 bước, Lê Min-ho nói khát nước. Ông bố chồng chỉ vào bếp bảo nó, tự đi uống nước lã. Lê Min-ho đi uống nước rồi, ông bố chồng bỗng nhiên cũng khát. Ông quay lại tìm Soja, nói mình khát, muốn uống trà, bảo Soja đun nước pha trà cho ông. Soja nói, mình phải chăm cặp song sinh, không có thời gian, bảo bà mẹ chồng đi đun nước pha trà cho ông. Bà mẹ chồng nói, mình mệt rồi muốn nghỉ ngơi. Ông bố chồng muốn uống trà, nên lại ra lệnh Soja đi pha. Soja nói với ông, mình phải chăm cặp song sinh, không có thời gian, bảo bà mẹ chồng đi pha cho ông. Bà mẹ chồng lại kiếm cớ nói mình mệt muốn nghỉ, bảo ông bố chồng giúp trông cặp song sinh. Như vậy, Soja mới có thời gian đun nước pha trà. Ông bố chồng bế cặp song sinh từ tay Soja qua, rồi gọi Soja đi pha trà. Soja cũng nói, mình mệt rồi muốn nghỉ, cô cũng không muốn đun nước pha trà. Nói xong cô đi ra sân, con trai lớn cũng đi theo ra ngoài. Soja ra tới sân thì ngồi xuống, con trai lớn cũng ngồi cạnh cô. Anh biết Soja đang giận dỗi, nên bắt đầu dỗ cô. Con trai lớn nói anh biết, Soja nhất thời, khó mà chấp nhận được Lê Min-ho là con anh cũng hiểu điều đó. Anh sẵn sàng cho Soja thời gian để thích nghi. Soja nói, lúc kết hôn anh không nói, giờ lại đột nhiên nói với cô, anh có một đứa con trai 6 tuổi, cô không thể chấp nhận, cô không muốn nhìn thấy nó, bảo anh mau đưa nó đi, nếu không thì cô sẽ dùng giày đuổi nó đi. Đúng lúc họ đang nói chuyện, ông bố chồng và bà mẹ chồng đi tới. Bà mẹ chồng nghe được lời Soja nói, lại bắt đầu ra tay đuổi Soja đi. Ông bố chồng và con trai lớn đều ngăn bà ta lại. Họ lâu rằng nếu Soja thật sự bị đuổi đi, thì sau này trong nhà sẽ không còn ai chăm sóc họ nữa. Lê Min-ho từ phòng khách đi ra, rồi chạy tới bên Soja. Nó cứ liên tục vỗ vỗ, đập đập vào người cô, lượn qua lượn lại trước mặt cô. Vốn dĩ Soja đã không thích nó, giờ lại càng bực bội hơn. Thấy Soja sắp nổi nóng với Lê Min-ho, con trai lớn liền đi tới đứng cạnh nhìn chừng. Lúc này Soja đẩy Lê Min-ho một cái, bảo nó tránh xa mình ra. Cô nói cô ghét nó. Con trai lớn nói, Lê Min-ho chỉ muốn thân thiết với em thôi, nó không có ác ý gì cả. Anh bảo Soja thử từ từ chấp nhận và nhẫn nhịn nó. Soja nói, cô không thể chấp nhận một kẻ ngoài cuộc. Soja càng không để ý Lê Min-ho, thì Lê Min-ho lại càng cố tình áp sát cô. Nó tiếp tục lảng vảng quanh Soja, tiếp tục làm phiền cô. Con trai lớn thấy cứ tiếp tục như vậy, chắc chắn lại phát sinh mâu thuẫn. Thế là anh kéo Lê Min-ho đi chỗ khác. Soja lại bị chọc tức. Cô nhìn thấy đồ chơi của cặp song sinh đã bị Lê Min-ho làm hỏng. Cô tiện tay đẩy nó một cái, bảo nó tránh ra. Soja còn nói với Lê Min-ho, bảo nó đi tìm cha nó, mua một món khác bồi thường cho cặp song sinh. Nói xong, Soja lại bật cười. Cha của Lê Min-ho chẳng phải cũng chính là cha của cặp song sinh sao? Soja vẫn chưa kịp thích nghi với chuyện này. Nếu sau này cô và con trai lớn có thêm con nữa, thì trong nhà sẽ càng loạn hơn. Ông bố chồng mệt rồi muốn nằm nghỉ, liền ra hiệu bảo Lê Min-ho đi chỗ khác chơi. Lê Min-ho cầm đồ chơi đi chỗ khác. Soja cầm đồ chơi chỉ lo dỗ bé gái chơi, còn bé trai bên cạnh thì không ai trông, nên lại bò về phía Soja.
Xô ra lấy cây gậy trống của ông bố chồng, đưa cho bé trai chơi. Ông bố chồng không cho bé chơi gậy trống. Ông nói ông mệt rồi, muốn nằm nghỉ, bảo Xô ra bế cả cặp song sinh rời đi. Xô ra nói cặp song sinh đang chơi rất vui, tại sao phải bế chúng đi? Ông mệt thì vào phòng ngủ nghỉ đi, ở đó cũng chẳng ai làm phiền ông. Ông bố chồng nói, ông không vào phòng ngủ, ông muốn nghỉ ngay bên ngoài. Ông bảo Lê Min Ho vào phòng khách, lấy thêm đồ chơi, đưa cho bé trai cầm rồi qua một bên chơi, đừng làm phiền ông ngủ ở đây. Lê Min Ho lại đem đồ chơi ra, đưa cho bé trai. Ông bố chồng nói, giờ cả hai đứa đều có đồ chơi rồi, bảo Xô ra bế chúng đi hết. Xô ra vào phòng ngủ, ông bố chồng lúc này vẫn còn hai đứa trẻ cần trông. Ông thấy bà mẹ chồng, liền bảo bà ta bế con đi chỗ khác, đừng làm ảnh hưởng việc ông nghỉ ngơi. Bà mẹ chồng nói, bà ta không có thời gian trông con, vì thắt lưng của bà ta bị hỏng. Bà ta muốn tự làm một cái mới, mà làm thắt lưng thì phải có hai người. Bà ta còn muốn ông bố chồng giúp một tay. Ông bố chồng nói, ông muốn nghỉ, không đời nào ông giúp. Bà mẹ chồng nói, nếu ông không giúp, thì thắt lưng của bà ta sẽ không làm được. Lúc này Xô ra từ phòng khách, mang dây và len làm thắt lưng ra, đưa cho bà mẹ chồng. Cô nói cô có thể giúp làm, chỉ có điều thắt lưng của cô cũng bị hỏng rồi, bảo bà mẹ chồng làm cho cô một cái luôn. Ông bố chồng đồng ý. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng, ông đã tìm được Xô ra giúp bà rồi, bà đừng bám lấy ông nữa. Vừa hay hai người làm thắt lưng, ông nghỉ ngơi. Thắt lưng của bà mẹ chồng bị hỏng, bà ta định tự tay làm một cái, nhưng một mình thì không thể làm được, nên bà ta gọi Xô ra tới giúp. Xô ra giúp là có điều kiện, vì Xô ra cũng muốn có một cái thắt lưng do chính tay bà mẹ chồng làm. Bà mẹ chồng không tìm được ai giúp, đành đồng ý trước, nhưng bà mẹ chồng cũng có điều kiện. Bà ta nói, thắt lưng làm xong trước sẽ thuộc về bà ta, đến khi làm xong cái thứ hai mới thuộc về Xô ra. Xô ra vậy mà cũng đồng ý, không biết hai người có vì chuyện cái thắt lưng mà cãi nhau không nữa. Nguyên liệu làm thắt lưng cũng rất đơn giản, chỉ là vài sợi dây thừng và len sợi. Trước tiên họ kéo dây qua lại vài sợi. Xô ra vừa làm vừa bế bé gái, nên rất bất tiện. Bà mẹ chồng liền bảo cô đưa bé gái cho ông bố chồng trông. Ông bố chồng giờ phải trông hai đứa trẻ, thế là ông càng không có thời gian nghỉ ngơi. Xô ra kéo dây qua lại hơn chục sợi, sau đó đổi sang loại len đỏ mà bà mẹ chồng thích, rồi lại kéo tiếp hơn chục sợi. Thấy dây và len đã đủ dùng, phần đan thắt sau đó thì một mình bà mẹ chồng cũng làm được. Thế mà bà mẹ chồng lại nảy ra ý đồ xấu. Bà mẹ chồng đúng là quá danh mãnh, Xô ra lại bị bà ta lừa rồi. Xô ra vất vả lâu như vậy, không những không có được thắt lưng, mà còn bị bà mẹ chồng dạy dỗ. Xô ra không phục, cô nói bà mẹ chồng chơi xấu. Bà mẹ chồng nói, bà ta đúng là chơi xấu đấy, bà ta chỉ làm một cái thắt lưng, dựa vào đâu phải cho Xô ra. Xô ra bảo bà mẹ chồng cứ chờ đó, cô nói cô sẽ phá cho bà ta rối tung lên. Dù bà mẹ chồng có làm xong thắt lưng, cô cũng sẽ giành lại cho bằng được. Lê Min Ho bảo Xô ra đừng phá thắt lưng của bà nội. Trong mắt Lê Min Ho, Xô ra chỉ là người ngoài. Bà mẹ chồng nói bà ta thích màu đỏ, dù thắt lưng do bà ta làm, bị Xô ra giật mất, thì Xô ra cũng sẽ không thích màu này đâu. Xô ra nói, dù cô không thích, cô cũng sẽ phá nát cái thắt lưng đó. Ông bố chồng lại ném giày vào Xô ra. Xô ra không lấy được thắt lưng do bà mẹ chồng làm, liền đứng bên cạnh lén học nghề. Thắt lưng bà mẹ chồng làm là hoàn toàn thủ công, dùng dây thừng và len đan xen lại với nhau, rồi bện thành thắt lưng. Nhìn qua cũng khá phức tạp, bảo sao Xô ra không biết làm. Cảm giác tay nghề đan thắt lưng của bà mẹ chồng hơi giống nghề đan lát ở chỗ mình. Kiểu tay nghề phức tạp như thế này, cũng chỉ người lớn tuổi mới biết làm, giờ người trẻ hiếm ai học nữa. Khi bà mẹ chồng đang đan thắt lưng, Xô ra lại đi tới giúp. Cô vẫn hy vọng bà mẹ chồng đan cho cô một cái. Bà mẹ chồng nói bà ta không có thời gian, đan thắt lưng rất tốn công. Xô ra nói từ hôm nay trở đi, việc nhà và nấu cơm trong nhà cô sẽ lo hết, để bà mẹ chồng có đủ thời gian đan thắt lưng. Bà mẹ chồng đồng ý. Bà ta nói trong lúc bà ta đan thắt lưng, bà ta sẽ không trông con, không làm việc nhà, càng không nấu cơm. Chỉ cần Xô ra đồng ý điều đó, bà ta sẽ cân nhắc làm thắt lưng cho Xô ra. Xô ra nói cô đồng ý tất cả điều kiện của bà mẹ chồng, hơn nữa còn sẽ qua đây giúp bà ta. Bà mẹ chồng đồng ý quá dễ dàng, không biết có âm mưu gì nữa không. Cứ cảm thấy bà mẹ chồng đang trêu đùa Xô ra, bà ta lấy cớ làm thắt lưng cho Xô ra để khỏi làm việc. Dây thừng làm thắt lưng của bà mẹ chồng hết rồi, bà ta liền gọi Xô ra vào kho lấy. Xô ra ném dây thừng cho bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng nói lần này bà ta bỏ qua cho cô, nhưng lần sau nếu bà ta bảo Xô ra đi lấy đồ mà Xô ra còn dám ném như vậy
thì bà ta sẽ không làm thắt lưng cho Soja nữa. Soja vì muốn có được cái thắt lưng nên bắt đầu xin lỗi bà mẹ chồng. Cô nói sau này cô sẽ không làm vậy nữa. Cô còn chủ động đi lấy dây thừng đưa cho bà mẹ chồng. Cặp song sinh đói rồi, Soja vào bếp lấy một ít đồ ăn dặm ra, rồi cô ngồi trên tấm thảm đút cho chúng ăn. Ông bố chồng nói mình ngồi cả ngày cũng mệt rồi, ông muốn đứng dậy đi lại một chút. Ông bố chồng đi tới chỗ bà mẹ chồng. Ông hỏi, đan thắt lưng thủ công rất tốn thời gian, bà thật sự muốn làm cho Soja sao? Vợ cả đã mất tích mấy ngày rồi. Nhiếp ảnh gia tới hỏi thăm tin tức của cô ấy. Anh ấy còn mang theo nho cho bọn trẻ. Người tốt nhận nho, cảm ơn nhiếp ảnh gia, rồi vào bếp rửa nho. Con gái lớn lấy tấm lót ăn trải xuống đất. Con gái lớn thật sự rất ngoan. Bây giờ vợ cả không có ở nhà, con gái lớn càng biết giúp làm việc hơn trước. Người tốt đem nho đã rửa sạch cho vào đĩa, rồi bưng ra cho bọn trẻ ăn. Sau đó, cô lại đi chiên trứng cho bọn trẻ. Cô nói với nhiếp ảnh gia rằng mình đã nghĩ kỹ rồi. Sau khi ăn xong, cô sẽ dẫn bọn trẻ tới khu chăn thả. Một là để bọn trẻ thư giãn một chút, vì vợ cả không có ở nhà, tâm trạng bọn trẻ đều rất nặng nề. Cứ như vậy sẽ không tốt cho bọn trẻ, phải để chúng giải tỏa hết cảm xúc bị dồn nén. Hai là cũng thử vận may, xem có tìm được manh mối của vợ cả không. Dù hy vọng tìm được manh mối rất mong manh, nhưng họ vẫn muốn thử một lần. Dù sao cứ ở nhà, đợi tin của anh cảnh sát, cũng chỉ càng sốt ruột hơn. Thả ra ngoài đi dạo còn hơn. Rất nhanh bữa ăn đã làm xong. Người tốt bày trứng và bánh lên, rồi chăm sóc bọn trẻ ăn cơm. Người tốt đối xử với bọn trẻ như vậy, thật ra đã rất tốt rồi. Ít nhất cô không để bọn trẻ chịu khổ. Ăn xong, người tốt dọn dẹp một chút, rồi dẫn bọn trẻ xuất phát. Người tốt để tránh lúc đi tìm vợ cả, bọn trẻ bị khát nước, cô còn đặc biệt mang theo thùng nước, vì khu chăn thả khá xa. Nhiếp ảnh gia quyết định lái xe chở họ đi, như vậy cũng đỡ, trời nắng nóng, để bọn trẻ phải chịu khổ ngoài đường. Sau nửa tiếng chạy xe, họ đã tới một vùng chăn thả. Nhiếp ảnh gia dừng xe lại, người tốt dẫn bọn trẻ chui vào bụi cây rậm. Bụi cây rậm trước mắt, đúng là có thể giấu người. Nhưng thời tiết nóng như vậy, dù là kẻ bắt cóc vợ cả, cũng không thể mang cô ấy trốn ở đây được. Họ đi rất lâu, trên đường bọn trẻ mệt rồi. Người tốt bảo chúng nghỉ dưới bóng cây mát, nghỉ một lát rồi lại tiếp tục tìm kiếm. Một lúc sau, họ gặp một người chăn gia súc cưỡi lừa. Người tốt kể rõ tình hình với ông ta. Người chăn gia súc nói, ở đây không thể nào giấu người được, bảo cô dẫn bọn trẻ về đi, kẻo bị say nắng. Vợ cả đã bị người lạ bắt đi được 5 ngày rồi. Hôm nay, người tốt dẫn bọn trẻ vào bụi cây để tìm kiếm. Trên đường, họ gặp một người chăn gia súc cưỡi lừa. Cô hỏi thăm ông ta về tin tức của vợ cả. Người chăn gia súc nói, trời nóng thế này, kẻ xấu không thể nào trốn ở đây được. Ông ta bảo người tốt nên đổi chỗ khác tìm, cẩn thận kẻo cô và bọn trẻ bị say nắng. Những gì ông ta nói đúng là sự thật, ở đây không có chỗ che chắn, làm sao kẻ xấu có thể trốn ở đây được. Nhưng người tốt không nghe lời người chăn gia súc, vẫn tiếp tục tìm trong bụi cây rậm. Đi thêm một đoạn nữa, người tốt thấy phía xa có một đàn kiều, liền đi tới xem thử, phát hiện người chăn kiều là một cậu bé. Cô cũng hỏi cậu bé về tin tức của vợ cả. Cậu bé nói, trời nóng thế này, làm sao còn có người khác ở đây được, cháu chưa từng gặp ai khác, cháu chỉ gặp mấy con dê của cháu thôi, nếu không phải vì chăn dê, cháu cũng chẳng tới đây làm gì. Nghe lời cậu bé, nhưng người tốt vẫn không từ bỏ việc tìm vợ cả. Cô dẫn bọn trẻ đi sâu hơn vào trong bụi cây rậm. Tâm trạng muốn tìm vợ cả của người tốt, mọi người đều có thể hiểu, nhưng tìm kiếm mù quáng như vậy là không đúng. Họ lại đi thêm một đoạn trong bụi cây rậm. Cô con gái nhỏ đã mệt lả rồi, người tốt đành phải bế nó đi trong bụi cây rậm. Ai cũng mệt rồi, nên họ tìm chỗ râm mát để nghỉ. Nhiếp ảnh gia chu đáo đưa chiếc thùng nước mang theo cho người tốt, bảo họ uống chút nước mát rồi nghỉ ngơi. Bọn trẻ khát lắm, đứa nào cũng muốn uống nước, nhưng người tốt đi vội quá, quên mang theo cốc. Cô chỉ có thể dùng nắp thùng nước để bọn trẻ uống. Dù uống như vậy không tiện, nhưng cũng chẳng còn cách nào khác, cứ tạm uống vậy. Hai đứa trẻ uống nước xong, người tốt cũng khát rồi. Cô cũng dùng nắp uống vài ngụm. Nghỉ thêm một lúc, người tốt dẫn bọn trẻ tiếp tục tìm trong bụi cây rậm. Lúc này đã là giữa trưa, nắng chiếu thẳng xuống họ. Họ đi thêm một đoạn nữa, bọn trẻ thật sự không chịu nổi nữa. Nhiếp ảnh gia lo cho bọn trẻ nên đề nghị về trước, rồi đi tìm anh cảnh sát để hỏi tình hình của vợ cả. Người tốt đồng ý. Họ quay lại chỗ xe, rồi tạm thời về nhà trước. Bà mẹ chồng lại đang đan túi mà chẳng ai giúp đỡ. Nhìn cách ba mẹ chồng làm cũng khá giống với cách làm vải ở chỗ mình, đều dùng cùng một phương pháp, an vật liệu lại với nhau, rồi dùng dụng cụ ép phần vật liệu đã đan lại, cuối cùng tạo ra hình dáng mình muốn. Bà mẹ chồng bận rộn đan túi ở đây, Soja thì ở trong kho nhào bột làm bánh.
Soja bây giờ đã bị ông bố chồng và bà mẹ chồng dạy dỗ, thay đổi rất nhiều. Cô không chỉ học được cách làm bánh, mà còn học được nấu ăn. Tính tới hiện tại, chỉ có một chuyện cô vẫn không thay đổi, đó là muốn chiếm căn nhà lớn trong nhà này. Chuyện này như một tảng đá lớn, luôn đè nặng trong lòng cô. Cô chưa từng quên, ông bố chồng đang ở phòng khách trông cặp song sinh, pha sữa cho chúng uống. Con trai lớn đã 2 ngày không thấy mặt, cũng không biết đi đâu. Ông bố chồng cho cặp song sinh uống sữa xong, rồi chuẩn bị rời đi. Trước khi đi, ông còn lấy cho cặp song sinh mấy cái bát đồ chơi và nói với chúng, ông muốn ra vườn rau xem thử, đi xem thử rau xanh trong vườn rau mọc thế nào. Ông nói ông sẽ tìm người tới trông bọn trẻ, bảo chúng ngoan ngoãn nghe lời. Ông bố chồng ra tới sân, tính đi tìm người qua trông cặp song sinh. Ông nhìn thấy Soja thì nói, con do cô sinh ra mà cô cũng không trông, cứ bận rộn linh tinh thôi. Giờ tôi cũng không trông chúng nữa, cứ để chúng tự chơi trong phòng khách. Tôi đi ra vườn rau xem thử, các người mau qua trông chúng đi. Bà mẹ chồng nói, bà ta đang bận đan túi, Soja thì đang làm bánh, lấy đâu thời gian trông cặp song sinh. Bà ta bảo ông bố chồng đừng đi vườn rau nữa, hay là vào trông con trước đi. Ông bố chồng nói, ông trông mệt rồi, ông nhất quyết không trông nữa. Soja rất lo cho cặp song sinh, nên đề nghị cô đi trông bọn trẻ, nhưng bà mẹ chồng không cho. Bà ta nói, cô đi trông con rồi, ai làm bánh? Soja nói, con có thể làm bánh. Bà tạm dừng việc trong tay lại, đi trông cặp song sinh trước đi. Bà mẹ chồng nói, bà ta đang bận đan túi, cũng không có thời gian. Lúc này ông bố chồng vẫn chưa đi, bà mẹ chồng lại bảo ông bố chồng đi trông con. Ông bố chồng nói ông không đi trông, ai thích trông thì trông. Nói xong ông bỏ đi thẳng ra vườn rau. Ông bố chồng đi rồi, Soja lo cho cặp song sinh, lại đề nghị qua trông chúng, nhưng bà mẹ chồng vẫn không cho. Bà ta nói, bà ta sẽ nghĩ cách giải quyết. Soja trong lòng sốt ruột vô cùng, một bên cô bận làm bánh, một bên lại lo cặp song sinh không có ai trông. Cô muốn bỏ hết việc trong tay để chạy đi trông chúng, nhưng bà mẹ chồng không đồng ý. Soja đành phải tăng tốc công việc, nghĩ rằng làm bánh xong mới có thời gian đi trông cặp song sinh. Bà mẹ chồng đứng chặn ngay cửa kho, vừa làm việc vừa canh chừng để nhìn Soja làm bánh. Phòng cô chạy đi trông cặp song sinh. Lúc này cặp song sinh đang khóc om sòm trong phòng khách, đứng ngoài sân cũng nghe thấy. Soja lại đề nghị đi trông chúng, nhưng bà mẹ chồng vẫn không cho, cứ mặc kệ cặp song sinh khóc trong phòng khách. Nhiếp ảnh gia không nỡ để cặp song sinh khóc mãi, nên bảo Lee Min-ho vào phòng khách xem trước, còn anh đi ra vườn rau gọi ông bố chồng. Nhiếp ảnh gia tới vườn rau, lúc này ông bố chồng cũng đã tưới nước xong. Nhiếp ảnh gia nói, chuyện cặp song sinh đang khóc, để ông bố chồng biết, bảo ông qua trông một chút. Ông bố chồng bảo anh đừng vội, ông sẽ qua ngay. Trước khi đi, ông bố chồng còn khóa cổng vườn rau lại. Ông nói làm vậy để phòng gà con nhà hàng xóm chui vào ăn trộm rau của ông. Hành động của ông bố chồng đúng là khó hiểu, cháu đích tôn của mình còn không quan trọng bằng rau trong vườn. Ông thà để cặp song sinh khóc trong phòng khách, cũng phải khóa cửa vườn rau trước đã. Thu xếp xong hết, ông bố chồng mới chịu rời đi. Ông bố chồng về tới sân, nhưng ông không vội vào phòng khách trông cặp song sinh, mà lại bắt đầu mắng bà mẹ chồng và Soja. Ông nói, cặp song sinh khóc rồi, các người cũng không qua trông một chút, chỉ chờ tôi đi trông thôi, quá đáng thật đấy, chẳng biết thương cặp song sinh gì cả. Ông bố chồng lẩm bẩm vài câu, rồi mới cầm đồ chơi dưới đất đi vào phòng khách. Ông bố chồng vào phòng khách, ông ngồi phịch xuống đất luôn. Ông nói, ông tưới rau mệt quá rồi, giờ ông phải nghỉ một chút. Ông không có thời gian bế cặp song sinh. Ông gọi cặp song sinh bò tới bên cạnh ông. Cặp song sinh mới được nửa tuổi, đang học bò. Chúng bò tới chỗ cây gậy trống của ông bố chồng, cầm gậy trống bắt đầu nghịch. Giờ ông bố chồng đã vào chơi với chúng, cặp song sinh cũng không khóc nữa. Lee Min-ho cũng từ ngoài chạy vào. Ông bố chồng hỏi nó, con trai lớn đi đâu rồi? Sao 2 ngày nay không thấy mặt? Lee Min-ho nói, nó cũng không biết con trai lớn đi đâu. Ông bố chồng nói, xem ra chỉ có thể hỏi Soja thôi, cô chắc chắn biết con trai lớn đi đâu. Soja làm bánh càng ngày càng thành thạo hơn rồi. Từ lúc đầu còn chẳng biết nhào bột, giờ đã luyện tới mức làm rất thuần thục. Chắc cô cũng bị bà mẹ chồng dạy dỗ không ít. Xem ra cách giáo dục của bà mẹ chồng cũng có chút hiệu quả. Ít nhất bây giờ Soja đã biết làm bánh, lại còn tự mình làm hết. Bà mẹ chồng ngồi ngay bên cạnh nhìn cô làm, không những không giúp mà còn giục Soja làm nhanh lên. Bà ta nói đợi Soja làm bánh xong sẽ dạy cô học đan túi. Đợi Soja học xong thì sau này cứ để cô làm hết. Soja nói với bà ta, mình đã đủ mệt rồi, nếu không phải lo cặp song sinh không có ai trông, cô cũng chẳng vội vàng làm bánh như vậy. Giờ cô đang gấp lắm, tay cũng tê hết rồi. Bà mẹ chồng nói, cô mới làm có một mẻ bánh đã kêu tay tê rồi à? Cái túi này tôi đan suốt 2 ngày rồi.
giờ không chỉ tay tê, mà đầu tôi còn choáng nữa đây. Bà ta bảo Xô ra đừng kiếm cớ nữa, mau làm xong bánh rồi ra giúp bà ta. Bà mẹ chồng còn nói, cái nghề đan túi này, bà ta chưa từng dạy cho ai bao giờ. Vợ cả từng muốn học, bà ta cũng không dạy. Xô ra nói với bà ta, nếu bà mệt thì đi nghỉ đi, dù con làm xong bánh, con cũng không có thời gian học đan túi đâu, con còn phải đi trông cặp song sinh nữa. Xô ra làm xong bánh, rồi bắt đầu rửa dụng cụ. Đúng lúc cô đang rửa, bà mẹ chồng lại giục cô qua học đan. Bà ta nói, cặp song sinh đã có ông bố chồng trông rồi, không cần cô đâu. Xô ra bảo bà ta chờ một chút, đợi cô rửa xong rồi qua. Bà mẹ chồng nói, không được, qua đây ngay bây giờ, còn đống đồ cần rửa, để sau rồi tính. Xô ra đi tới bên bà ta, bà mẹ chồng lập tức đứng dậy, nói với cô, tôi là vì tốt cho cô thôi, học được một tay nghề, sau này có ích lắm. Nói xong bà ta bắt Xô ra ngồi xuống đan thử. Xô ra nói, con không biết đan đâu, lỡ làm hỏng hết thì sao? Bà mẹ chồng bảo cô yên tâm, cứ làm theo đúng lời bà ta nói, bà ta sẽ ngồi nhìn chừng. Xô ra cầm len bắt đầu học đan, bà mẹ chồng ngồi đối diện nhìn. Một lúc sau bà ta thấy Xô ra đã biết làm, liền bảo cô cứ theo cách vừa rồi mà tiếp tục. Bà ta muốn ra phòng khách uống trà, sắp xếp xong cho Xô ra, bà mẹ chồng liền rời đi. Xô ra không muốn tiếp tục đan túi, cô lại nảy ra ý đồ xấu, cô bắt đầu đan bừa đan bãi. Bà mẹ chồng uống trà xong quay ra, thấy cái túi bị đan loạn lên thì tức điên. Bà ta lao tới dạy dỗ Xô ra, bà ta bảo Xô ra đan túi, Xô ra lại cố tình phá hoại, cuối cùng bị bà ta phát hiện. Bà mẹ chồng tức tới mức quát, mau dừng lại, nhưng Xô ra không những không dừng, mà còn phá tiếp. Bà ta đưa tay định ngăn, nhưng không có tác dụng, Xô ra vẫn không chịu dừng lại. Bà mẹ chồng đành đổi cách khác, đẩy Xô ra ra ngoài, nhưng Xô ra không chịu đi. Bà ta liền cầm sợi dây dưới đất, vừa quất vừa đuổi cô. Cô nhìn xem, cô phá túi của tôi thành cái dạng gì rồi. Bà ta càng mắng, Xô ra càng phá. Xô ra còn nói, chính bà bắt tôi giúp bà đan túi, tôi có phá thành rác, bà cũng không được đánh tôi. Bà mẹ chồng nói, cô cố tình đúng không? Một cái túi đang đan ngon lành thì bị cô phá hỏng hết rồi. Cái túi này tôi đan suốt 2 ngày, giờ bị cô phá thành thế này. Xô ra nói, đó là bà tự chuốc lấy, rõ ràng tôi không biết đan, mà bà cứ bắt tôi làm, giờ làm hỏng lại đổ cho tôi. Hai người càng cãi càng dữ. Bà mẹ chồng kéo Xô ra lại bắt nhìn cái túi. Bà ta nói, lúc tôi còn ngồi nhìn cô đan, túi vẫn còn y nguyên, tôi mới rời đi có một lát, cô đã phá nó thành thế này, cô đúng là cố tình. Xô ra nói thẳng, đúng là tôi cố tình đó, tôi sẽ đốt luôn cái túi, để bà chẳng được gì hết. Bà mẹ chồng hiểu rõ tính Xô ra, bà ta sợ Xô ra trả thù mình, nên đành bảo cô đi đi. Bà ta ở lại, nghĩ cách cứu vãn. Bà mẹ chồng còn nói, Xô ra đúng là đồ gây chuyện, lúc nào cũng kiếm phiền cho bà ta. Bà ta nói, sẽ để ông bố chồng thay bà ta xử Xô ra. Nhưng ông bố chồng đang chơi với cặp song sinh, lấy đâu thời gian mà dạy dỗ Xô ra. Ông ôm cặp song sinh trong lòng, hôn đứa này hôn đứa kia. Da cặp song sinh còn rất non, mà dâu của ông bố chồng lại không làm chúng đau. Bà mẹ chồng ngồi dưới đất, bắt đầu sửa lại cái túi bà ta đang đan. Bà ta nói, Xô ra chẳng biết trân trọng tay nghề bà ta dạy, nếu cô không học thì bà ta cũng không dạy nữa. Bà ta còn muốn tìm cơ hội dạy dỗ Xô ra. Ai bảo cô cứ suốt ngày đối đầu với bà ta. Xô ra ở gần đó rửa bát đĩa. Cô nói với bà mẹ chồng rằng cô đã học được cách đan rồi. Lần này cô cố tình phá cho bà ta xem, để sau này bà mẹ chồng khỏi bắt cô đan nữa. Chân ông bố chồng đã khỏi hẳn rồi. Ông còn vắt chân chữ ngũ, nằm phè ra đất nghỉ ngơi, vẻ mặt mãn nguyện. Bà mẹ chồng thì đang ăn cơm do chính mình nấu. Bà ta còn hỏi ông bố chồng, sao 2 ngày nay không thấy con trai lớn đâu, con trai lớn đi đâu rồi? Ông bố chồng nói, ông cũng không rõ, từ sau khi nó cưới Xô ra, có chuyện gì cũng không nói với họ nữa. Bà mẹ chồng bảo ông hỏi thử Xô ra đi, xem rốt cuộc con trai lớn đã đi đâu. Lúc này Xô ra mang nước và thuốc tới, bảo ông bố chồng nhớ uống thuốc đúng giờ. Xô ra đặt đồ xuống rồi đi luôn. Ông bố chồng tự rót nước, rồi lẩm bẩm, ngực tôi cứ tức ngực khó chịu, tất cả đều do con trai lớn cưới Xô ra, làm tôi tức đến chết đi sống lại. Giờ ngày nào tôi cũng không thể thiếu thuốc nữa. Ông còn khuyên bà mẹ chồng, sau này nên nhắm một mắt mở một mắt, đừng quá chấp nhặt, đừng suốt ngày tự dồn mình vào ngõ cụt, gặp chuyện không vừa ý thì đừng cố hơn thua, nhất định đừng giống như ông, nếu không thì cũng sẽ bị tức chết thôi.
Giờ ông bố chồng đã nghĩ thông rồi. Ông nói, ông cũng chỉ vì bất đắc dĩ mới chịu nhượng bộ, nếu không thì ông sớm bị tức chết mất. Soja lại bắt đầu màn bá đạo của mình rồi. Cô đi tới, lấy xe đồ chơi và búp bê trên đất, đưa cho cặp song sinh. Sau đó cô ôm cặp song sinh để chúng tự chơi. Lee Min Ho muốn chơi búp bê nên chạy tới giật lấy. Soja thấy búp bê bị lấy mất, liền chạy tới giành lại với Lee Min Ho. Trong lúc giằng co, búp bê bị kéo rách hỏng luôn. Soja còn quay sang mắng Lee Min Ho, nói nó dám giành đồ chơi của cặp song sinh. Lee Min Ho không có búp bê nữa, lại chạy tới lấy xe đồ chơi. Soja lại ngăn cản. Soja nói, xe và búp bê đều là của cặp song sinh, không cho Lee Min Ho chơi. Ông bố chồng bây giờ hiền hơn trước nhiều rồi. Nếu theo tính khí trước đây của ông, chắc chắn ông đã đứng dậy đánh Soja rồi. Nhưng bây giờ ông không động tay, vì ông đã lớn tuổi, cơ thể không chịu nổi việc giày vò nữa. Ông chỉ có thể giả vờ như không nhìn thấy. Soja đúng là quá bá đạo, cớ ôm luôn cả hai món đồ chơi, nhất quyết không cho Lee Min Ho. Lee Min Ho ngồi xa xa nhìn họ chơi.